Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần TV và cuộc sống ở Nhật. Hiện tại bây giờ thì Quỳnh đang có mặt ở khu chợ cá gần nhà Quỳnh. Nhân hôm nay một ngày đẹp trời cho nên hôm nay Quỳnh tranh thủ Quỳnh đi để lựa một ít đồ tươi ngon ở chợ để mà hôm nay mình về mình làm một cái nồi lẩu ngàn chiếc lá ăn cho nó healthy nha mọi người. Và đây là cái hộp dâu Quỳnh mua về trong Basa nó ăn nha mọi người. Đó. Đây và bên trong đây. Nãy giờ thì Quỳnh mua được một ít rau củ trong đây nè, cũng như là salad và rau để mà hôm nay mình về mình nấu ha, và một ít bột ngọt để mà hôm nay Quỳnh về mình nêm cái nồi lẩu này nha. Cái chỗ chợ cá ở đây bây giờ thì Quỳnh sẽ đi quay sơ một vòng cho mọi người xem nha. Phía bên đây thì là cá nè, bạch tuộc, chân bạch tuộc khổng lồ, cua tuyết nha, đây là cua. Và bên đây là hàng cá, cá rất là nhiều luôn. Cái này ni hay còn gọi là cầu gai nhưng mà cầu gai rất là ngon. Hôm nay ảnh làm ảnh bán sẵn luôn là sashimi hộp như thế này nữa nè. Phía bên đây thì là tủ lạnh trưng mấy cái đồ đông đá nha mọi người. Có cả cá khô. Cái cá này nó giống như là cái con cá mà bên Việt Nam mình là cá muối á, về mình chiên á, lương kia, cá hồi. Bên đây thì là hàng ốc ha. Rồi mình đã đến tiệm cá rồi mọi người. Hey, hey. 元気？元気。コロナであれだよ、大変だよ。あ、大変の？何？私がさっきの野菜買った。あ、いちご。Ổng nhìn đâu biết luôn. これ？あ、野菜。野菜。今日鍋すんの？私今日鍋使ってるです。よりです。これジャパニーズ。ジャパニーズこれ一番美味しいよ。美味しい？味の素。料理何でも使える。お兄さん使ってる？魔法の調味料。あ、そう。使ってる。みんな振りかける。あ、そう。中華も使える。いろいろ使える。いろいろ使う。これ万能調味料。これ美味しい。美味しい？ジャパニーズナイス。あ、そう。味の素。これ美味しいよ本当。みんな使ってるよ。あ、そう。私のうち毎日使ってるよ。使ってる？お兄さんのより？これだってうちたくさん詰め替え用もあるでしょ。あ、そう。たくさんジャパニーズスパイス、隠し味。よりのお兄さんより、奥さんより？料理作るとき必ず。これだけ？これとあとは塩コショウとかと、これが美味しい素。Ơi xin một tó. Ảnh nói là ảnh sử dụng cái này chung với nước tương rồi đường, bột ngọt rồi đó mọi người. Watashi khâu da kada kyono. Khâu. それもな。これ入れて。はい。だからたくさん使う。はい。はい、ありがとうございますnè. Thì ảnh nhờ cái anh này vô cắt giùm Quỳnh nha mọi người. Con cá này thì không biết ở bên Việt Nam mình gọi là cá gì nha mọi người, nhưng mà ở Nhật thì người ta rất là thích luôn. Quỳnh ăn cái này Quỳnh cũng mê, cái thịt nó rất là ngọt. Và hôm nay mình mua về cái mình cắt cho nó nhỏ ra. Rồi. Dạ, hay. Hay.皮が美味しいんだよ。皮、スキン。皮美味しいね。Thì Quỳnh đã đi chợ cá về rồi đây mọi người ơi. Hôm nay sẵn tiện Quỳnh làm một cái nồi lẩu ngàn chiếc lá hoành tráng đặc trưng của người Nhật. Thì hôm nay Quỳnh muốn tám luôn
về một cái loại gia vị đặc trưng và được phát minh bởi người Nhật luôn nha. Sẵn tiện hôm nay thì Quỳnh đi chợ, Quỳnh có mua bột ngọt á, cho nên Quỳnh sẽ trả lời câu hỏi của một số bạn hay hỏi Quỳnh là Quỳnh ơi, thấy Quỳnh nấu nướng mà Quỳnh hay xài bột ngọt quá vậy. Thì đây là thói quen của Quỳnh từ khi mà Quỳnh ở bên Việt Nam nha mọi người. Nói chung là mình xài riết rồi mình cũng quen, và mình ăn riết thì mình cũng quen. Thấy khi mà Quỳnh nấu mà nó không có bột ngọt, mình giống như là mình bị thiếu cái gì đó. Và khi mà Quỳnh cho một chút xíu bột ngọt vào trong món ăn thì nó giúp cho cái món ăn của Quỳnh nó ngon hơn. Và Quỳnh sẽ kết hợp cái bột ngọt đó chung với những loại gia vị khác, giống như là rau củ, xương, thịt gì đó, để làm cho cái nước dùng nó sẽ ngon hơn. Và bột ngọt nó chỉ là một loại gia vị thôi, nó không phải là chất dinh dưỡng, cho nên thì mình có thể là mình nêm từ từ giúp cho món ăn ngon hơn theo khẩu vị của mỗi gia đình. Mình nêm nhiều nên ít là tùy mình nha. Thì nãy giờ thì Quỳnh cũng đã chia sẻ với mọi người rồi đó, trả lời câu hỏi của một số bạn để nhiều bạn thắc mắc. Thì ở Nhật thì người ta cũng sử dụng bột ngọt chứ không phải là chỉ riêng bên Việt Nam mình nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt đầu vào công đoạn là mình chế biến những cái đồ ăn ở trên bàn của Quỳnh đã chuẩn bị nha. Bây giờ thì Quỳnh sẽ bắt đầu Quỳnh ngâm tảo bẹ nha. Ở đây thì Quỳnh sử dụng 2 cái cây tảo bẹ khô, có trọng lượng là 15g ha. Một miếng giấy mình thấm ướt rồi. Bây giờ Quỳnh sẽ lau cái phần tảo bẹ này. Mình đừng có rửa qua nước nha, nó làm mất chất nha. Mình lau cái phần tảo bẹ này cho nó ra bớt mấy cái bụi bẩn ở trên tảo bẹ ha. Quỳnh sẽ bẻ ra. Quỳnh sẽ cho vào tiếp là 1,5 lít nước. Đầu tiên thì Quỳnh sẽ ngâm cái con tôm này cho nó bất tỉnh trước nha. Quỳnh cho một ít đá vào đây trước, rồi Quỳnh cho nước vô để cho nó lạnh, cho nó bất tỉnh nha. Rồi mình sẽ cắt mỏng mỏng ra. Hôm nay thì Quỳnh sẽ ăn theo cái dạng là lẩu nhúng của Nhật nha. Quỳnh sẽ làm đến cua nha. Mọi người biết không, hồi mới qua Nhật Quỳnh cũng tưởng ở bên này không có xài bột ngọt không á, mà không phải như vậy đâu nha. Quỳnh đi chợ với siêu thị ở đâu cũng thấy bán hết trơn á. Do người Nhật người ta bận rộn quá cho nên người ta ưu tiên sử dụng mấy cái loại gia vị tổng hợp như là hạt nêm, thay vì tỉ mỉ nêm nếm từng loại như người Việt Nam của mình. Vì ở trong hạt nêm thì nó đã bổ sung sẵn bột ngọt rồi, chẳng qua là mình không có biết thôi. Theo như Quỳnh biết thì bột ngọt mình muốn nêm lúc nào cũng được nha mọi người. Nêm bao nhiêu là tùy theo món ăn và khẩu vị của từng người. Quỳnh thì Quỳnh hay nêm từ từ, đến khi thấy vừa miệng thì Quỳnh dừng lại thôi. Mọi người biết không, cái vị của bột ngọt ở Nhật người ta thường hay gọi là umami. Cái vị ngon hay vị ngọt từ thịt nó được tạo ra bởi là glutamate. Nói nôm na để cho mọi người dễ hiểu thì cái vị umami này nó giống như là cái vị ngọt của nước lèo, nước hủ tiếu, nước dùng phở ở bên Việt Nam mình vậy đó. Còn ở Nhật thì người ta gọi đó là nước dùng dashi, là cái loại mà hồi nãy Quỳnh ngâm tảo bẹ để mà Quỳnh làm nước dùng đó mọi người. Cái vị ngọt này thì nó khác hoàn toàn như là cái vị ngọt của đường, cũng như là 4 loại gia vị cơ bản mặn ngọt chua đắng gì đó. Cái vị umami này là do giáo sư Kikunae Ikeda ở Nhật ông khám phá ra, và ông miêu tả đây là một cái loại gia vị độc đáo có trong nhiều loại thực phẩm quen thuộc, đặc biệt là trong những món ăn ngon. Sau khi mà ông tách thành công glutamate từ tảo biển kombu, cái tảo mà Quỳnh ngâm nước để mà chuẩn bị nấu đó, thì ông đặt tên vị mới này là umami. Làm luôn cái mai nha. Mình cho kéo vào nè, rồi xong mình mở kéo ra vậy. Là mình mở được cái phần mà mai cua ra ha.
Trời ơi, ngon nhức nách luôn mọi người. Quỳnh sẽ làm tôm luôn nha. Mình cắt xong mình rút ra thôi. Đó, rút ra như vậy. Dùng kéo mình cắt để mà mình lấy cái phần thịt ra. Móc cái phần thịt nó ra cho dễ dàng hơn nha. Wow. Cái đầu nó muốn sống mọi người. Sau khi Quỳnh gỡ cái phần thịt tôm ra xong, mình sẽ chậm cho cái phần thịt tôm nó khô. Rồi Quỳnh sẽ bóc luôn cái phần ruột tôm ra. Đây. Mình sẽ cắt ra làm những miếng nhỏ nhỏ để mà mình nhúng lẩu nha. Quỳnh ngâm được 1 tiếng thì nó nở ra được như vậy á. Bây giờ thì Quỳnh sẽ cho luôn cái số xương cá mà Quỳnh mua ở chợ á. Quỳnh về Quỳnh bỏ vào trong đây Quỳnh nấu để Quỳnh lấy cái nước dùng cho nó ngọt hơn nha. Cái thảo này á thì Quỳnh sẽ bẻ ra những cái bẹ nha. Rồi mình đem đi rửa nè. Nấm hải sản thì Quỳnh sẽ cắt ra, bỏ cái cùi. Nó sạch xong á thì Quỳnh sẽ cắt ra làm đôi nha. Thịt ở đây thì Quỳnh chuẩn bị là thịt ba chỉ nha. Thì thịt đó mọi người nên mua cái loại thịt mà mình lấy ra thì nó là một miếng dài á, để chút mình cắt cho nó dễ nha. Miếng thịt lên, ngược lên như thế này ha. Bắt đầu mình cắt ra thành những miếng vừa ăn ha. Xếp vào thôi. Cải thảo Quỳnh quấn lại như thế này và Quỳnh nhét vô. Và sau khi nhét nấm vào xong thì Quỳnh cũng đã hoàn thành cái nồi lẩu ngàn chiếc lá xong rồi đó. Khi nào mình ăn thì mình sẽ đổ nước súp vào, mình đun cho nó sôi lên là được nha. Cái nồi nước lẩu mà Quỳnh nấu á, nó sôi như vậy á thì Quỳnh sẽ để cho nó sôi thêm 5 phút nữa nha. Nãy giờ được 5 phút rồi đó. Bây giờ thì Quỳnh sẽ cho 20g cá bào vào. Khi mà Quỳnh cho cá bào vào thì Quỳnh sẽ để cho cá bào tự chìm xuống nha. Cá bào nó chìm xuống như thế này thì Quỳnh sẽ tắt lửa rồi Quỳnh bắt đầu Quỳnh lượt luôn. Sẽ nêm vào đây là một ít bột nêm, một ít muối, một ít đường, 1 muỗng nước tương Nhật. Sau đó thì mình sẽ cho bột ngọt vào nha. Thì cái này mình cho vào tùy thích hay mình nêm từ từ nha. Đó. Thì mình cho lúc nào cũng được hết. Sôi lại thì bây giờ mình sẽ nêm lại cho nó vừa ăn nha. Cái nước dùng bây giờ nó rất là ngọt luôn mọi người. Cái ngọt của cái dashi nó rất là thơm ngon luôn.
mời mọi người ăn chung với hai mẹ con Quỳnh nha. Trời ơi, hôm nay thì phải nói là lâu lắm rồi thì Quỳnh mới ăn lại cái lẩu Nhật nha mọi người. Đó, ở Nhật thì người ta ăn theo kiểu này nha. Như Quỳnh để gì không có thấy không có thấy cua. Rồi mình sẽ lấy cái phần cua lên nha. Đó, phần cua này mình sẽ nhúng vào đây này nha. Và cái cua này thông thường ở Nhật á, thì mọi người biết không, thì người ta mua về người ta ăn sashimi và người ta chỉ nhúng sơ sơ, giống như là ăn giống như dạng thịt bò vậy đó, mà mình ăn cho nó tái khoảng 70-80% chín vậy á. Cho nên cái thịt khi mà con cua mà mình ăn kiểu này á, nó rất là ngọt nha mọi người, nó rất là ngọt luôn. Thì ở Nhật người ta ăn cái này rồi cái này ở Nhật người ta ăn cái lẩu này á, thì hầu như là người ta bỏ thịt là chính nha, chứ người ta không bỏ hải sản nha. Nhưng mà Quỳnh nấu cái lẩu mà chỉ có thịt với lại rau này không á, thì nó hơi bị buồn nó buồn cái nồi lẩu á, cho nên nó Quỳnh phải mua hải sản mình bỏ vào thêm. Nói chung là tùy mình thôi, mình ăn cái lẩu này cũng giống như là bên Việt Nam mình ăn cái lẩu hải sản vậy đó. Và mình nấu cái nước này gọi là nước dùng dashi nha. Rồi mình kéo lên nè mọi người đó, mà mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Quên nữa, cái này để cái tô lớn để chút mình múc vô mình ăn nhiều ha. Ở đây thì mình sẽ chấm với lại là giấm này ăn với lẩu nha. Rồi mà mọi người ăn chung với Quỳnh nha, nó cái vị nó hơi chua chua cho nên ăn nó rất là hợp luôn. Trời ơi, cua mà ăn kiểu này ngọt khủng khiếp luôn mọi người. Nó rất là vừa, nó rất là ngon luôn á. Đã quá. Bây giờ thì mình sẽ trộn cái nồi lẩu này lên nha. Đó, đây là lẩu rang chiếc lá nha mọi người, nó rất là dễ làm luôn. Bạn nào ở Nhật thì mọi người cũng nấu theo cách của Quỳnh ăn nha. Bảo đảm là anh xã người Việt Nam hay là người Nhật đều thích. Cái này Quỳnh nói thật nha. Bây giờ thì Quỳnh sẽ múc ra ngoài cái chén này trước nha. Thường thường ăn lẩu mà người không biết Quỳnh ăn thì Quỳnh sẽ múc ra ngoài cái chén trước để cho nó đỡ nóng. Vì sao? Đây, trời ơi, anh ăn nhanh dễ sợ mọi người. Mình sẽ dặn nhỏ lửa xuống bớt nha, khoảng chừng 100 độ thôi. Mình dặn điện đố quá, nó nóng đó. Hấp dẫn quá mọi người ơi. Rồi bây giờ thì mình sẽ nhúng nha. Mình sẽ nhúng tôm nè, tôm hùm đó, với cá này ở Nhật thì hôm nay Quỳnh mua là nó rẻ mọi người. Đó, mình nhúng tái gì ngon quá mình cái cá này nhúng tái ngon. Rồi mình sẽ cho thêm cua vào. Để chỉnh tràn bờ ra. Mình cho tới cá này ở Nhật tên là cá con mắt mà nó lòi ra ngoài mọi người, mà nó bự thiệt bự luôn. Cá này thì hôm nay Quỳnh mua tương đối rẻ nha. Bán có nhiêu ta? Bán có $1,50 300.000 con. Nhưng mà thật sự khi mà mỗi lần mà Quỳnh đi chợ Quỳnh thấy bán tới 3,50 700.000 mà không biết sao hôm nay bán rẻ mà nó rất là ngon luôn. Cái cá ngon quá mọi người. Sang lẩu với mẹ không? Cái nào không có cay? Ăn không? No. Không ăn. Spy nè. Nó hơi chua là bởi vì mày chấm với cái này thôi, mày không chấm cũng không có sao. Tôm nha mọi người, cái tôm nóng quá, mình phải vớt ra kiểu này mình ăn mới được, nóng quá. Trời ơi, nó thấy ba nó ngồi ngoài đó đã kêu mọi người. Phải công nhận á, khi mà mình làm cái kiểu này ra á, thì nó không có đẹp, nó hơi cực nha mọi người. Nhưng mà mình nhúng á, mình nhúng tái nha. Thì tôm mà mình nhúng tái không biết mọi người ở bên Việt Nam ăn chưa, nhưng mà nó rất là ngọt. Nó rất là ngọt luôn. Cộng thêm cái vị chua ngọt của giấm nữa.
Trời ơi, phải nói là hôm nay là cũng lâu rồi nha mọi người, lâu rồi đó mình mới nấu cái nồi lẩu Nhật á. Wow, đạo quá mọi người. Wow, nóng bốc khói luôn. Sa ăn xong đi là mẹ cho mẹ cho cà phê sữa đá. Ngon quá mọi người. Cái phần càng này thì ăn được mình bỏ vô luôn để chúng mình cho nó chín luôn không. Còn phần trên á cái móng mà không có gì ăn. Trời ơi, nó ngọt khủng khiếp mọi người. Quá đã. Thông thường á khi mà người ta ăn cái lẩu này nó cũng giống như là cái lẩu sa bư nha mọi người. Nhưng mà lẩu sa bư thì người ta sẽ nhúng là thịt và người ta sẽ ăn với lại cái nước dùng là nước dùng dashi, và người ta không có bỏ hải sản giống Quỳnh nha. Người ta vẫn nấu cái vẫn nấu cái gì ta, vẫn nấu cái cá bào nha, nhưng mà người ta không có bỏ hải sản tôm, bỏ hải sản tôm chứ để cua giống Quỳnh nha. Nói chung là cái lẩu này nó cũng rất là dễ ăn, muốn bỏ gì cũng được. Và ở Nhật người ta ăn á, không biết vớt sao mà vớt một cái bông giờ nó thấy mà. Ở Nhật người ta ăn á mà người ta ăn thịt là chính nè, thịt heo hoặc là thịt bò nha. Bây giờ đang lạnh ăn đã mà. Nói thật ăn cái kiểu này á, cái thịt của tôm với cua nó ăn nó ngọt hơn là cái thịt mà mình cái thịt tôm cua mà mình đem đi luộc hoặc là hấp nha. Mà người biết tại sao không? Tại vì khi mà mình dở ra mình ăn liền á, mình ăn giống như là nó chưa chín tới, nó giống như hơi tái nó ngọt mà à. Ngon quá. Sa bên ai quá Sa. Để ra mọi người nhìn thấy hoành tráng lệ vậy á, chứ mà thực chất á mỗi thứ có vài miếng thôi nha. Con tôm với con cua thực sức nó rất là bự. Cái con tôm trong đây á hầu như là nó gì là vỏ thôi chứ không còn gì hết trơn á. Cái phần cua vào luôn nha. Rồi đẩy nó Sao ăn xong rồi? Rồi nó ăn xong rồi đó mọi người. Mình cho cái phần máy bay cô chú đi máy bay. Rồi máy bay vậy nó cho nó xuống rồi mọi người. Theo như Quỳnh biết thì là năm 1909 á, thì cái bột ngọt Ajinomoto này nó được ra mắt ngoài thị trường á, với cái mục đích là cải thiện tình trạng dinh dưỡng của người Nhật, do giáo sư Iku Nae Ikeda là cái người mà đã nghĩ và làm ra cái loại bột ngọt này. Ở nhưng mà không tốt là không có bán ngoài thị trường đâu nha. Mọi người biết không, cái việc mà phát minh ra cái bột ngọt Ajinomoto này á, vào cái thời đó của thế kỷ 20 á, nó được xem là một trong những phát minh vĩ đại nhất ở Nhật Bản nha. Thì Bộ Y tế Phúc lợi Lao động ở Nhật á, cũng công nhận cái bột ngọt nó là một loại gia vị an toàn cho sức khỏe và có thể sử dụng trong nấu ăn hàng ngày ở Nhật luôn nha mọi người. Cho nên là người Nhật á, mọi người cũng thấy thì cái anh bán hàng cho Quỳnh hồi sáng hôm nay á, nhà ảnh cũng xài. Quỳnh đi mua đồ của ổng á, mà Quỳnh thấy ổng rất là, phải nói là sao ta, nhiệt tình. Nhưng mà người phải gọi theo, nếu mà gọi đúng theo tiếng Việt của mình á, thì gọi là nhiệt tình nha. Mở ra coi cái thùng của Quỳnh đâu, Quỳnh mua cái gì nữa. Nói chung ổng cũng nhiệt tình, ổng cũng dễ thương mà.
Mà sáng hôm nay Quỳnh đi chợ mọi người không, đông chứ đâu phải là vắng đâu mọi người, mà ông rất là nhiệt tình luôn á. Nhìn nguyên cái mâm này tưởng mâm sashimi đó mọi người. Nhưng thật sự nó là lẩu nhúng. Hôm nay cũng là lần đầu tiên Quỳnh làm đó. Chứ hầu như á, thường ở nhà mà Quỳnh ăn lẩu sa bơ này á, Quỳnh nói thiệt, Quỳnh mua cái nước ở trong siêu thị người ta bán sẵn mọi người. Cái nước lẩu á, nó cũng giống như hình như bên Việt Nam mà bây giờ cũng có bán loại đó rồi. Mua về mình đổ ra, người ta đã hầm sẵn hết gia vị. Cái mình về mình chỉ cần cho rau củ, thịt hay bất cứ cái gì mình thích đó là mình vô mình nhúng mình ăn mọi người, nó khỏe mà. Như vậy hôm nay ngày đẹp trời, đi chở cá rồi sẵn quay rồi nấu luôn, chia sẻ cho mọi người. Ra mua thì ai muốn được mà, ra mua thì mình mua về ăn. Thì Quỳnh ngồi mình ăn vậy nè, thì có một mình Quỳnh biết gia vị à. Với lại Quỳnh cũng biết là mấy cái loại mà lẩu tiện lợi Nhật á, hình như bên Việt Nam giờ chưa có mà. Với lại người ta vận chuyển á, cái nó nặng, tại vì một bịch như vậy là hết làm cả một lít 2 lít nước rồi. Còn lít nước đổ vô là vừa cái lẩu nha. Hồi nãy Quỳnh đổ có một tô nước mọi người, bởi vì rau này nó kêu cũng nên cái này nè. Trước khi mà Quỳnh kết thúc cái video này á, thì Quỳnh cũng muốn gửi đến mọi người là khi mà mình sử dụng bất kỳ thực phẩm nào hay là loại gia vị nào á, thì mình cũng cần quan tâm chú ý đến những thông tin khoa học chính thống nha. Thì cái video của Quỳnh đến đây là kết thúc rồi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người. Hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye.